Hi, xin chào quý anh chị. Thì cũng có rất nhiều quý anh chị khách hàng mình có hỏi Phương về chủ đầu tư của cái dự án căn hộ hạng sang Lancaster Legacy này là ai, pháp lý như thế nào và chính sách bán hàng trong cái thời điểm hiện tại dành cho những căn tại Block C đang mở bán là ra sao. Thì ngày hôm nay để trả lời cho những câu hỏi đó của quý anh chị thì Phương xin phép Phương sẽ lên cái video này để mà có thể giới thiệu chi tiết nhất về cái chủ đầu tư Lancaster Legacy này, tập đoàn Trung Thủy, cùng với đó là cái chính sách bán hàng chi tiết nhất trong thời điểm hiện tại, và cuối cùng chính là cái pháp lý của dự án đã hoàn thiện tới đâu và đã có đầy đủ những cái hạng mục gì và những cái điều gì mà quý anh chị mình khi mà sở hữu một căn hộ tại Lancaster Legacy thì mình cần phải lưu ý. Trước tiên thì để đi vào cái hạng mục đầu tiên, đó chính là về chủ đầu tư này của dự án Lancaster Legacy này là ai, thì ngay bây giờ mình cùng xem qua cái hình ảnh này. Thì chủ đầu tư tập đoàn Trung Thủy này đã có hơn 30 năm kinh nghiệm trong đa các lĩnh vực ngành nghề, và trong số đó mình phải kể tới cái ngành nghề làm nên cái thương hiệu của họ chính là lĩnh vực bất động sản. Thì xuất thân từ việc làm nghề kinh doanh các mặt hàng thủ công mỹ nghệ, cô Thủy này là một cô gần như là đầu tiên luôn thuê những kiosk ở trên phố đi bộ Nguyễn Huệ của mình ngay bây giờ quý anh chị. Thì cô thuê những cái kiosk đó để bán những cái mặt hàng về thủ công mỹ nghệ cho người nước ngoài và cho cả người Việt Nam của mình. Và cuối những cái năm 90 và đầu những năm 2000 thì cô thành lập ra một cái thương hiệu Mix áo dài. Thì cái thương hiệu Mix áo dài này lại là một trong những cái mà gần như là đánh dấu cái mục tiêu mà thay đổi nguyên cả cái tập đoàn, và cùng với đó là thành lập nên cái tập đoàn Trung Thủy ngày hôm nay. Thì cái thương hiệu Mix áo dài này nó gắn liền với cả một cái nước xứ sở mặt trời mọc, đó chính là nước Nhật Bản. Thì nước Nhật Bản gần như là nhắc đến thương hiệu Mix áo dài thì người dân ở đó họ khá là biết rất là nhiều. Thì cùng với đó là cái thương hiệu Mix áo dài này của cô Thủy á, thì gắn liền từ đó cho tới tận nay luôn. Và cũng với cái thương hiệu đó thì những cái dự án bất động sản cũng như là tất cả những cái dự án về du lịch nghỉ dưỡng thì cô Thủy này, tập đoàn Trung Thủy này đều kết hợp với các đối tác ở bên Nhật Bản là chính. Tiếp tục thì vào năm 2003 đến năm 2005 thì tòa nhà Lancaster Lê Thánh Tôn, ở trong những clip trước mà Phương quay tới quý anh chị mình xem á, thì tòa nhà Lancaster Lê Thánh Tôn này xây dựng và khởi công đi vào hoạt động vào năm 2008. Xây dựng là 2003 nha quý anh chị, và hoàn thành xong là 2008. Thì mặc dù là đã hơn 16 năm rồi, bao gồm cả cái thời gian khởi công và xây dựng luôn, nhưng mà cái tòa nhà Lancaster Lê Thánh Tôn này, khách hàng vào ở và mua căn hộ vẫn có rất là nhiều những trải nghiệm tốt. Và cùng với đó là cái tòa nhà này của mình hơn 16 năm rồi nhưng mà thiết kế vẫn không hề lạc hậu. Điều đó chứng tỏ là tập đoàn Trung Thủy, cô Thủy này đã đi trước thời đại và có cái tính thẩm mỹ rất là cao. Rồi, tiếp đến thì ngoài những cái dự án ở thành phố Hồ Chí Minh như vậy thì mình còn có thêm những cái dự án ở ngoài Hà Nội, ví dụ như là tòa nhà Lancaster Núi Trúc ở bên phía Ba Đình, mình có Lancaster Lumine ở ngoài Đống Đa, mình có một cái dự án nữa ở bên phía quận 2 cũ, nay là thành phố Thủ Đức, đó chính là dự án Lancaster Eden, thì là đoạt giải dự án có thiết kế xuất sắc nhất năm 2018 từ Rob Report và khai trương Dreamplex tại Nguyễn Trung Ngạn. Thì cái Dreamplex Nguyễn Trung Ngạn này Phương cũng có quay tới anh chị mình rồi ở những clip trước. Thì Lancaster Eden này là một trong những cái khu biệt thự chỉ có 12 căn thôi quý anh chị ạ. Và trong cái thời điểm hiện tại thì có thể nói là giá bán gần như là rất là cao. Và tuy nhiên thì cao nhưng mà lại khách hàng khi mà sở hữu cái dự án Lancaster Eden này thì lại được sở hữu không chỉ riêng về cái mặt thiết kế rất là nổi trội. Mình sẽ có một cái tầng hầm đi ở dưới lòng đất, và mình sẽ có gần như là công viên bao quát hết luôn, và nó nằm ở chính cái đường Trần Lưu thưa quý anh chị. Thì cái dự án này Phương cũng có đi ngang qua và cũng có xem rồi, thì nó rất là đẹp, và gần như là khách hàng sở hữu ở đây toàn là những anh chị đẳng cấp và sở hữu những loại dòng xe sang. Mình cứ đi vào là mình thấy ngồi ở trên đường Trần Lưu thôi là một đống những cái siêu xe chạy qua. Rồi tiếp đến thì năm 2020 thì dự án Lancaster Legacy của mình thì chính thức được khởi công và đầy đủ những cái hạng mục về giấy phép xây dựng.
Ngoài ra thì mình sẽ có thêm những cái dự án, ví dụ như dự án ở ngoài Đà Nẵng, đó là dự án Nam Ô Heritage. Rồi, đó là tất tần tật về cái tập đoàn Trung Thủy này. Ngoài những cái dự án bất động sản này họ triển khai thì họ còn có những cái thương hiệu nổi tiếng, ví dụ như là thương hiệu Sen Spa. Và dự kiến thì cái dự án Lancaster Legacy này của mình thì cũng ở trong cái tầng 6 trung tâm thương mại và tiện ích của cư dân đó, thì mình cũng sẽ có một cái thương hiệu spa ở đây, và Phương nghĩ rằng đó chính là thương hiệu Sen Spa của cái tập đoàn đầu tư Trung Thủy Group này. Và mình có nhiều những cái trạm dừng chân Mê Công ở dưới các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Thì Phương cũng có xem qua những cái thiết kế của những cái trạm dừng chân Mê Công này rồi, thì nó không hẳn là chỉ là một cái nơi mà khi mà mình di chuyển trên một con đường dài mình vào mình nghỉ chân, mà gần như đó còn là một cái nơi nghỉ dưỡng, một cái nơi mà mình có thể trải nghiệm những cái đồ về thủ công mỹ nghệ này, hay là mình trải nghiệm về cái dịch vụ lưu trú, dịch vụ du lịch, chăm sóc sức khỏe tại những cái trạm dừng chân Mê Công này. Rồi, đó là về tất tần tật về chủ đầu tư tập đoàn Trung Thủy. Thì Phương thấy những cái điều này cũng có thể khẳng định được. Thứ nhất là chủ đầu tư tập đoàn Trung Thủy này là một chủ đầu tư uy tín, họ đã có rất là nhiều những cái năm kinh nghiệm trên thị trường bất động sản, và cùng với đó là thứ hai là họ có một cái nguồn tài chính rất là mạnh. Những cái dự án đa phần là những cái dự án cao cấp hạng sang và nằm trên những quỹ đất hiếm hoi, những quỹ đất gần như là kim cương của những cái thành phố lớn như là thành phố Hồ Chí Minh mình, thành phố Hà Nội và thành phố Đà Nẵng. Rồi, tiếp theo đây thì mình đến với cái chính sách bán hàng của 50 căn trong Block C này. Thì theo như Phương được biết 50 căn tại Block C này thì mình sẽ có khoảng 50% là các căn hộ 1 phòng ngủ và 1 phòng ngủ cộng, còn lại là các căn 2 và 3 phòng ngủ. Tiếp theo với đó thì mình sẽ có 30 căn duplex, dự kiến thì nó sẽ nằm ở tầng 19 thưa quý anh chị ạ, và những cái tầng ở trên cao nữa. Duplex thì nó sẽ khác so với căn hộ 1 cộng và 3 phòng ngủ. Đó chính là duplex thì sẽ bàn giao thô, và cái chiều cao sàn thì nó sẽ khác, nó sẽ khoảng 6 mét. Rồi, bây giờ thì đầu tiên là mình vào cái giá bán dự kiến ha quý anh chị. Đây là cái giá bán dự kiến cho cái đợt mở bán này của dự án Lancaster Legacy. Thì giá bán trung bình dự kiến sẽ là 230 triệu trên 1 mét vuông, và quy đổi ra tiền đô đó chính là 8.800 đô trên 1 mét vuông. Giá này là giá trước VAT và tính theo diện tích tin tường ha quý anh chị. Có nghĩa là giá này là chưa bao gồm VAT. Và thủ tục của mình là mình sẽ booking theo số thứ tự để mình chọn căn, và booking thì sẽ là 200 triệu và có hoàn lại nếu như mà trong trường hợp mà quý anh chị mình có bất kỳ cái trường hợp nào đó không có ý định mà mua cái căn hộ tại dự án Lancaster Legacy này nữa. Rồi, tiếp đến ngày event thì dự kiến sẽ là ngày 22 tháng 12 ha quý anh chị, là đâu đó còn khoảng gần 1 tháng nữa, và cuối tháng 12 thì mình sau khi mà mình quyết định mình mua căn hộ này mình giữ chỗ 200 triệu, booking vị trí số thứ tự, rồi mình sẽ thanh toán thêm là 300 triệu nữa là ký phiếu xác nhận đặt cọc đủ 500 triệu. Rồi, đó là về cái giá bán trung bình dự kiến và cũng như là cái quy trình giữ chỗ và booking trong cái thời điểm hiện tại, cùng với đó là cọc luôn. Rồi tiếp theo là mình đi vào cái phương thức thanh toán đầu tiên ha quý anh chị. Đây là cái phương thức thanh toán đầu tiên. Thì nếu như mà quý anh chị mình chọn cái phương thức này là phương thức thanh toán chuẩn theo tiến độ xây dựng, thì trước tiên là mình sẽ được chiết khấu là 4%. Mình sẽ được chiết khấu đầu tiên là 4%. Và sau khi mà mình booking và đặt cọc xong trong ngày event là 500 triệu, thì đến tháng 2, dự kiến là tháng 2 năm 2025 thì mình sẽ ký hợp đồng mua bán. Và lúc này thì anh chị mình sẽ thanh toán số tiền là 50% giá trị căn hộ. Rồi 2 tháng tiếp theo đó là vào tháng 4 là mình sẽ thanh toán tiếp là 10%. Tiếp theo đó vào tháng 6 mình sẽ thanh toán tiếp là 10%. Và dự kiến bàn giao nhà thì sẽ là quý 2 năm 2025 thì mình sẽ thanh toán 25%, và cộng với đó là 2% phí bảo trì. Còn 5% còn lại thì quý anh chị mình đợi giấy chứng nhận bàn giao sổ. Okay. Giấy chứng nhận bàn giao sổ, Phương xin lỗi. Rồi, tiếp theo thì mình đến với phương thức thanh toán giãn. Đây là phương thức thanh toán giãn. Thì nếu như mà quý anh chị mình chọn cái phương thức này để mà giãn cái dòng tài chính ra của mình thì mình sẽ được chiết khấu đầu tiên sẽ là 2% ha quý anh chị. Chiết khấu đầu tiên sẽ là 2%. Tháng 2 dự kiến thì mình sẽ ký hợp đồng mua bán và mình sẽ thanh toán là 20%. Tháng 4 là mình thanh toán 15%. Tháng 6 là mình thanh toán 15%.
và tới quý 2 2025 dự kiến là sẽ nhận bàn giao căn hộ, thì mình sẽ thanh toán là 45% và cộng vào đó là 2% phí bảo trì. 5% còn lại thì mình đợi bàn giao sổ. Rồi tiếp theo mình đến với phương thức thanh toán nhanh. Thì đối với phương thức thanh toán nhanh này thì mình sẽ có hai hạng mục nhỏ. Thứ nhất là thanh toán với tỷ lệ là 70% và thứ hai là thanh toán với tỷ lệ là 95%. Thì đối với cái phương thức thanh toán này, nếu như mà anh chị mình có cái dòng tiền mặt sẵn thì mình thanh toán hết. Thì trước tiên với 70% thì mình sẽ được chiết khấu là 5%, với 95% thì mình sẽ được chiết khấu là 6%. Và dự kiến là tháng 2 năm 2025 thì mình ký hợp đồng mua bán thì mình sẽ đóng cái số tiền này. Và bàn giao căn hộ của mình sẽ dự kiến là quý 2 năm 2025. Và mình sẽ thanh toán 25% nếu như mà mình chọn phương thức là 70%. Còn 2% phí bảo trì thì mình thanh toán thêm. Cùng với đó là 5% cuối cùng thì đợi bàn giao sổ. Đó là về phương thức thanh toán nhanh. Tiếp theo là về phương thức thanh toán vay ngân hàng. Thì ở đây quý anh chị mình có thể hình dung giúp Phương là nếu như mà quý anh chị mình chọn cái phương thức vay này thì ngân hàng hỗ trợ của mình sẽ là ngân hàng OCP, Ocean Bank quý anh chị. Sau khi mà mình booking và mình cọc tổng cộng số tiền là 500 triệu thì tới tháng 2 năm 2025 mình sẽ ký hợp đồng mua bán và mình sẽ thanh toán giúp Phương là 10%. Và ngân hàng sẽ giải ngân tối đa là 60% và giải ngân chia thành 2 đợt. Đợt thứ nhất trong vòng từ quý 1 cho đến quý 2 năm 2025 thì ngân hàng sẽ giải ngân là 50%. Và tới khi bàn giao nhà thì khách hàng sẽ thanh toán tiếp là 25%. Và cùng với đó là ngân hàng họ sẽ giải ngân là 10% cho đợt cuối cùng, còn lại 5% thì mình đợi nhận sổ. Rồi nếu như mà quý anh chị mình chọn cái phương thức thanh toán vay ngân hàng này thì trước tiên là mình sẽ được ân hạn nợ gốc và lãi suất trong vòng là 12 tháng đầu tiên. Và cùng với đó thì chủ đầu tư tập đoàn Trung Thủy của dự án Lancaster Legacy này sẽ hỗ trợ cho mình phí tất toán là 1.5%. 1.5% ha quý anh chị. Rồi. Tiếp tục. Phương thức vừa rồi thì Phương đã chia sẻ tới quý anh chị là 4 phương thức thanh toán hiện tại của dự án Lancaster Legacy và 50 căn tại Block C và 30 căn duplex. Cuối cùng thì mình dành cho là cái chính sách dành cho khách hàng khi mà booking và cũng như là giao dịch thành công cái dự án Lancaster Legacy này. Thì trước tiên nếu như một quý anh chị mình booking trong 30 booking đầu tiên đó anh chị, là mình giữ số thứ tự trong vòng 30 số đầu tiên thì mình sẽ được chiết khấu là 1%. Và cái này thì chủ đầu tư họ sẽ đóng trước sự kiện là 1 ngày. Thì hiện tại thì Phương nhớ không nhầm thì cái số booking nó đang rơi vào khoảng số thứ tự 10. Số thứ tự 10 thưa quý anh chị, có nghĩa là còn đâu đó khoảng cỡ hơn 20 cái book nữa thì mới hết cái chương trình này. Và trong ngày event nếu như mà quý anh chị mình chọn phương thức thanh toán là không vay và hoàn thành giao dịch trong vòng 15 giao dịch đầu tiên thì mình sẽ được chiết khấu là 5%. Từ số 16 cho đến số 30 thì mình sẽ được chiết khấu là 4%. Và từ số 31 trở đi thì mình sẽ được chiết khấu là 2%. Và đặc biệt chương trình này chính sách dành cho khách hàng khi mà sở hữu căn hộ tại dự án Lancaster Legacy thì mình sẽ được miễn phí quản lý trong vòng 2 năm. Sau đó phí quản lý dự kiến là sẽ từ 30 cho tới 35 ngàn cho 1 mét vuông. Nó sẽ tùy theo 3 cái hạng mục quản lý hiện tại của căn hộ hạng sang này. Thứ nhất là mình sẽ có phần quản lý tiêu chuẩn, bao gồm tất cả những cái dịch vụ tiêu chuẩn của các căn hộ thông thường khác. Ngoài ra thì mình sẽ có những cái về phương thức quản lý tiêu chuẩn, phương thức quản lý cao cấp và chương trình quản lý cuối cùng là chương trình quản lý hạng sang. Thì mình sẽ có những cái dịch vụ nấu ăn tại nhà này, dịch vụ dọn dẹp căn hộ hàng tuần, hàng ngày này, hàng tháng này, dịch vụ giặt đồ, dịch vụ đi chợ hay là gì đó, sẽ đầy đủ hết những cái dịch vụ cao cấp hạng sang nhất. Rồi, vừa rồi thì Phương cũng đã chia sẻ tới quý anh chị mình tất tần tật về chủ đầu tư và chính sách bán hàng. Và bây giờ thì mình sẽ đi tới cái mục cuối, chính là mục pháp lý của căn hộ. Pháp lý của dự án Lancaster Legacy thì đã đến đâu rồi? Thì trước tiên để bắt đầu cho cái mục pháp lý này thì Phương cũng có show ra cho quý anh chị mình xem về đầy đủ 4 cái hạng mục pháp lý ở đây. Trước tiên thì mình sẽ đi với hạng mục đầu tiên, đó là chấp thuận chủ trương đầu tư và xác nhận chủ đầu tư ha quý anh chị. Cái dự án, tất nhiên thì dự án nào cũng sẽ phải có cái này rồi. Thì cái điều này thì quý anh chị mình sẽ xem sơ qua giúp Phương này. Đây.
Rồi, dấu mộc đàng hoàng. Rồi tiếp theo là mình sẽ đến với chấp thuận tổng mặt bằng và kiến trúc của toàn thể dự án tại số 230 đường Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cơ Trinh, quận 1 này quý anh chị. Đây, kính gửi. Và cái này thì mình cũng đã có từ năm 2017 rồi nha quý anh chị. Rồi, tiếp theo là mình đến với giấy phép xây dựng. Thì giấy phép xây dựng này là giấy phép xây dựng tầng ngầm ha quý anh chị. Đây là giấy phép xây dựng tầng ngầm. Đây, phần ngầm, khu phức hợp thương mại dịch vụ, văn phòng, office theo và căn hộ. Thì cái này thì cũng đã có từ năm 2020. Tiếp theo thì mình đến với cái giấy phép xây dựng, nhưng mà mình sẽ được miễn giấy phép xây dựng phần thân. Và tại sao thì được miễn thì ở đây cũng có ghi rõ: thông báo kết quả thẩm định, thiết kế kỹ thuật và đánh giá điều kiện cấp phép để miễn giấy phép xây dựng phần thân công trình khu phức hợp tại số 230 Nguyễn Trãi. Rồi, mình nhìn cái văn bản thì ở phần cuối cùng ở đây nó cũng sẽ thể hiện rõ những cái thông số kỹ thuật. Và ở cuối cùng này thì mình cũng đã thấy là bên phía nhà nước họ đã đồng ý và miễn giấy phép xây dựng này. Kết luận này quý anh chị, kết luận và kiến nghị. Đây, đủ điều kiện để chủ đầu tư phê duyệt và thực hiện các bước tiếp theo này. Rồi. Trên đây là thông báo này về kết quả thẩm định và đánh giá điều kiện này. Rồi, ok. Và cuối cùng thì Phương cũng đã chia sẻ xong về những cái câu hỏi của quý anh chị, của khách hàng mình về chủ đầu tư của dự án Lancaster Legacy này là ai, về chính sách bán hàng và hiện tại thì giỏ hàng sẽ mở những cái căn nào. Cùng với đó là cuối cùng về cái pháp lý của dự án thì Phương đã trả lời đầy đủ những cái thông tin chi tiết nhất về tất tần tật chủ đầu tư, chính sách bán hàng, booking, chiết khấu, giữ chỗ cũng như là pháp lý của dự án trong thời điểm hiện tại. Thì nếu như mà quý anh chị mình thấy hay khi mà xem hết video này thì để lại cho Phương một like, một subscribe và một comment thì Phương và cùng Phương đón chờ những tập tiếp theo của cái dự án Lancaster Legacy này về những căn hộ mẫu mà Phương muốn giới thiệu tới quý anh chị. Và để biết thêm thông tin chi tiết nhất về dự án Lancaster Legacy, căn hộ hạng sang tại quận Nhất thì quý anh chị mình vui lòng liên hệ tới số điện thoại của Phương. Phương sẽ cung cấp thông tin cơ bản cũng như là chi tiết sâu sắc nhất tới quý anh chị mình, và cùng với đó là đưa quý anh chị mình đi tham quan thực tế từng căn. Xin cảm ơn quý anh chị đã xem hết video ạ.